Hello guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đấu Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Great League Open với một MVP team hoàn toàn mới. Đó chính là Skamori D-League. Ở backline sẽ là sự hỗ trợ của Dugon và Anahalab. Đây cũng là một team mà mình đã sử dụng để leo lên top rank gần veteran vô cùng là hiệu quả. Về Core Breaker đối với team này thì mình cho rằng những Pokemon mang hệ điện cũng sẽ là những trở ngại tương đối là lớn. Có thể kể đến như là Charjabug hoặc là Lantern, mặc dù trong những trận đấu gần đây thì mình không gặp quá nhiều Lantern bởi vì Pokemon này đã bị nép đòn Spark. Do đó thì Lantern gần như sẽ không xuất hiện, và đặc biệt là ở League chúng ta sẽ tương đối lo ngại về trường hợp có một số Pokemon như là Bastiodon hoặc là Charjabug đi League. Tuy nhiên, đối với Bastiodon hay là Charjabug thì Dewgong vẫn có thể thi đấu tương đối tốt, và đặc biệt là ở trong các kèo có siêu, bởi vì nếu như chúng ta siêu chính xác đòn Stoat hoặc là Distract đầu tiên, sau đó thả được một đòn Icy Wing siêu bay thành công, thì chúng ta hoàn toàn có thể giành được lợi thế sau này. Tất nhiên là đối với team nào thì chúng ta cũng sẽ cần phải có những mẹo đánh riêng, và không có team nào là hoàn hảo cả, do đó sẽ phụ thuộc vào cách chúng ta xử lý team và xử lý theo từng matchup. Đó sẽ là điều kiện tiên quyết để chúng ta có thể giành được chiến thắng, và chí ít là những lợi thế nhất định trong từng trận đánh. Cụ thể thì các trận đấu PvP của chúng ta trong ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào? Mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay. Ở trận đấu đầu tiên, chúng ta có Skarmory D-League đối đầu với Tabu Fini. Đây là một league tương đối là cân bằng, tuy nhiên đối phương đã ngay lập tức swap sang Anahalab, và với việc chúng ta có được lợi thế về năng lượng dẫn trước, bởi vì đối phương swap sẽ mất đi một trên, thì chúng ta hoàn toàn có thể làm chủ được matchup này. Skarmory đã lấy được shield đầu tiên từ Anahalab với đòn Sky Attack, và sau đó đối phương đã thành công shield bay mình với đòn Night Slash. Tuy nhiên mình đã quyết định tung đòn Sky Attack ở CMB Shadow Ball của Anahalab, và mình đã phải đao shield thứ hai để chặn đòn này. Sau đó là đòn Sky Attack đến từ phía Skarmory đã lấy được siêu cuối cùng của Anahalab, và mình đã quyết định tung ra Anahalab. Đối phương đã thả chặt mua ở phase thứ 5, và đó chỉ là Night Slash. Do đó mình quyết định farm thêm một tí, sau đó thả đòn Night Slash ngay lập tức để có thể KO được Anahalab, đồng thời có được một năng lượng dự trữ để có thể đấu với Tabu Fini khi Pokemon này quay trở lại. Tabu Fini quay trở lại thì mình hoàn toàn có thể tung một đòn Shadow Ball để đưa Pokemon nào vào Hell Rain, mà Skarmory hoàn toàn có thể Steel Wing Farm Down, hoặc là Dugong có thể xung trận vào tung các đòn Ice Shard để hạ gục Pokemon này. Tuy nhiên đối phương đã swap ngay lập tức sang Gudra, và sau khi tung một đòn Night Slash trúng đích thì mình đã swap sang Dugong. Dugong hoàn toàn có thể tranh được một đòn Thunder Punch dễ dàng, và mình đã ngay lập tức thả đòn Icy Wing để hạ gục được Gudra. Icy Wing dễ dàng đánh bại được Gudra, và khi Tabu quay trở lại thì Pokemon này buộc phải có đến 2 chặt move. Đó là một đòn Nature Magnet để hạ gục được Dugong, và chí ít là một sớp. Mình không cho rằng trong heo rank này của Skarmory một đòn sớp đến từ phía Tabu là có thể hạ gục được Pokemon này. Và đúng như vậy, Skarmory đã hoàn toàn Steel Wing farm down được Tabu Fini. Very good game. Ở game đấu thứ hai, chúng ta có Skarmory đối đầu với Tiggersby. Thật sự đây không phải là một matchup mà Skarmory có lợi đâu các bạn ạ. Nếu như các bạn cho rằng Skarmory có giành lợi thế tuyệt đối trong matchup đối với Tiggersby là các bạn sai lầm đấy. Bởi Pokemon này đi cắt move Fire Punch, cũng có thể là Scorching Sand, hoặc là cũng có thể là Hyper Beam. Và trong game đấu này, đối thủ của mình đã đi đòn Fire Punch, thì đây sẽ là một gọi như là một chặt move tương đối là rắc rối cho Skarmory của mình. Và đối phương cũng phải cần có đến 4 đòn Fire Punch, hoặc chí ít là 3 đòn Fire Punch kèm theo rất nhiều mất shot để hạ gục được Skarmory. Skarmory của mình quyết định CMB đối phương ở đòn chặt move Fire Punch thứ tư, và Skyjack đã dễ dàng hạ gục được Tiggersby. Đối phương đã tung ra Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Mantine. Sau khi tung đòn Brave để đưa Mantine vào trong Hell Rain mà một đòn Ice Shard có thể hạ gục được, thì mình đã tung ra
Dragon ở backline của đối phương có Annihilape, và với việc Annihilape của đối phương đang có năng lượng dẫn trước thì mình không thể swap Annihilape của mình vào ngay trong matchup này, bởi vì điều này sẽ khiến cho Annihilape của mình gặp rất nhiều rắc rối, bởi vì đối phương hoàn toàn có thể shield bait mình và sau đó tung một đòn Shadow Ball để kết liễu. Đối phương đã thành công shield bait mình ở đoạn Ice Spin đầu tiên và mình đã quyết định shield bait ngược lại với đoạn Night Slash. Night Slash đã lấy được shield đầu tiên của Annihilape. Và nếu như đối phương tung đòn Shadow Ball trong tình huống này, theo mình nghĩ rằng vẫn có khả năng sẽ KO được Annihilape của mình. Do đó mình đã down shield cuối cùng để chặn đòn, nhưng đó chỉ là một đòn Ice Spin thứ hai. Mình đã tung ra đòn Charbo Night Slash ngay lập tức và Night Slash đã lấy được shield cuối cùng của Annihilape bên phía đối phương. Đối phương đã counting cực kỳ chuẩn xác trước khi Pokemon của mình đạt được thêm một đòn Night Slash thứ ba, và Shadow Ball đến từ Annihilape là dễ dàng để KO được kèo Mirror. Và sau khi tung một vài Phasmo để tích trữ năng lượng trong Annihilape thì đối phương đã quay trở lại với Mantine. Mantine của đối phương vẫn còn vô cùng khỏe mạnh, và Dugong của mình sẽ gặp tương đối là nhiều rắc rối, bởi vì Mantine hoàn toàn có thể tung thêm một chọc move Aerial Ace nữa. Đối phương không thể thực hiện chọc move Aerial Ace kịp thời. Tuy nhiên họ đã có được đòn Night Slash tích trữ sẵn trên Annihilape, và không phải đó chính là Ice Beam đến từ Annihilape, và một đòn counter nữa là đủ để hạ gục được Dugong. Game đấu tiếp theo chúng ta có một cú league, đó chính là Shadow Dragonair Delete. Trong các kèo đấu giữa Skarmory và Dragonair thì nếu như chúng ta có thể sneak được một đòn Steel Wing thì các bạn hoàn toàn có thể cố gắng farm được hơn 2 đòn Scar Attack để lấy được shield của Dragonair, cùng theo đó là một đòn Scar Attack nữa đủ để KO Pokemon này. Đòn Scar Attack thứ hai đến từ phía Skarmory đã dễ dàng hạ gục được Dragonair, và sau đó đối phương đã ngay lập tức tung ra Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Skarmory. Mình đã có câu trả lời tốt trong tình huống này, đó chính là Annihilape. Annihilape của mình hoàn toàn có thể làm rất tốt trong kèo đấu này, bởi vì mình đang up một shield. Và trong hero rank này của Skarmory thì một đòn Shadow Ball thừa sức để KO Pokemon này. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Whiscash, và mình đã quyết định shield bait đối phương bởi đòn Night Slash. Gần như Whiscash bắt buộc phải shield, vì nếu như đây là đòn Shadow Ball thì đối phương gần như chắc chắn sẽ thua cuộc. Không ngoài dự đoán, đối phương đã phải shield và phản công lại mình với đòn Mob Bomb. Mình đã kháo tiên vô cùng chuẩn xác, sau đó thực hiện một cú catch đòn Mob Bomb lên trên Skarmory. Đối phương nhận ra trong tình huống này họ không còn bất cứ win khai nào và họ bắt buộc phải bỏ cuộc. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta lại có một Halic, đó chính là Greninja. Mình ngay lập tức swap sang Annihilape. Như các bạn thấy thì trong những ngày này thì Global League đang diễn ra vô cùng rất nhiều lỗi, cùng theo đó là lag. Và mình thắc mắc rằng sau rất nhiều khoảng thời gian mà Niantic có cơ hội để họ có thể fix lại những lỗi cơ bản của Global League, nhưng không hiểu lý do vì sao Niantic vẫn chưa chỉnh sửa những lỗi cơ bản này, và điều này gây ra rất nhiều khó chịu cho những trainer. Trở lại với game đấu thì Pokemon của đối phương tung ra thứ hai đó chính là Clockside. Mình đã thành công tung ra một đòn Shadow Ball, và sau đó Clockside đã tung một đòn Earthquake trúng đích. Pokemon thứ ba của đối phương chính là Charjabug. Mình đang bị đam một shield so với đối phương, do đó mình hy vọng rằng đòn Night Slash này sẽ được shield. Tuy nhiên đối phương đã chơi cực kỳ tỉnh táo và không shield đòn này của Annihilape. Annihilape bị hạ gục, mình tung ra Dugong. Dugong bắt buộc phải shield đòn Charmu Distract đầu tiên, và nhiệm vụ của Dugong đó chính là bắt buộc phải tung một đòn Ice Wing đi trúng đích. Đối phương đã chơi vô cùng tỉnh táo khi siêu chính xác đòn Ice Wing và quay trở lại với Greninja. Greninja hoàn toàn có thể hạ gục được Dugong trong matchup này và có thể tích trữ một nguồn năng lượng vô cùng lớn. Mình không còn quá nhiều cửa chơi trong game đấu này, nhưng mình cũng quyết định đấu đến cùng. Mình đã thực hiện một cú catch rất tốt lên trên Skarmory với đòn Night Slash, và sau đó Skarmory của mình sẽ cố gắng hoàn toàn farm down, nhưng đối phương đã kịp thời tung ra một đòn Hydro Cannon trước khi Skarmory của mình làm được điều đó. Điều này tạo lợi thế cho Charjabug, chỉ việc hoàn toàn farm down Skarmory và down một shield để chặn đòn Scar Attack, sau đó tung một đòn Distract lên trên Dugong là có thể giúp cho đối thủ của mình giành chiến thắng trong game đấu lần này. Đây là CMB, và đòn Distract từ Charjabug là quá đủ để hạ gục được Dugong.
Một game đấu tương đối là đáng tiếc. Game đấu tiếp theo chúng ta có một cú league, đó chính là Antaria Elite. Skarmory trong điều kiện gặp Antaria Elite thì đây sẽ là một league tương đối tốt cho chúng ta, và đối phương nhận ra điều đó, họ đã ngay lập tức swap sang Lantern. Sau khi đòn Spark của Lantern đã bị nerf, đã bị giảm đi damage trong season này, thì mình cũng không gặp quá nhiều Pokemon này ở các giải cúp hoặc là Great League Open nữa. Và nếu đa phần như các bạn gặp Pokemon này thì họ sẽ đi Fast Move là Water Gun thay vì đòn Spark như thường lệ. Đòn Shadow Ball từ Anahlas của mình đã lấy được siêu đầu tiên từ Lantern, và sau đó mình quyết định tung đòn Shadow Ball trên CMB của sếp, và mình đã thành công hạ gục được Lantern để nhận đợi Test Week. Antaria quay trở lại và mình đã quyết định tung ra Dewgong, và Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Medicham. Với việc Skarmory đang có rất nhiều năng lượng thì mình chỉ việc tung ra 2 đòn Brave Bird. Một đòn Brave Bird đã lấy được shield từ phía Medicham, và đòn Brave Bird thứ hai chắc chắn sẽ dễ dàng boom KO được Medicham. Antaria sẽ không có quá nhiều cửa chơi trong game đấu này nữa, bởi vì Dewgong của mình còn vô cùng khỏe mạnh, và chỉ khoảng 3 đến 4 đòn Aisha nữa là hoàn toàn có thể farm trao được Antaria. Đòn Sky Attack từ Antaria không gây ra được quá nhiều tổn thương ở trên Dewgong. Đối phương cần phải có 3 đòn Sky Attack hoặc là 2 đòn Moonblast để có thể KO được Dewgong trong tình huống này. Và Dewgong đã dễ dàng Aisha farm trao được Antaria good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Neutral League tương đối cân bằng, đó chính là Wishcat đối đầu với Skarmory. Score cũng là một trạng mua đã bị nerf, đã bị giảm đi cơ hội giảm sức tấn công trong mùa giải này, do đó Wishcat cũng không xuất hiện quá nhiều như trước nữa. Và đối phương đã gặp may mắn ở ngay đòn đầu tiên khi họ đã thành công giảm được sức tấn công của Skarmory. Sau khi chơi full phase với đòn Brave Bird thì mình đã ngay lập tức swap sang Anahalav, và bằng một cách thần kỳ nào đó, đối phương lại một lần nữa giảm thành công sức tấn công của Anahalav với đòn score thứ hai. Ngay lập tức Pokemon thứ hai của đối phương nó lộ diện, đó chính là Gligar. Mình thực hiện một đòn Shadow Ball để trên CMB đòn Aerial Ace, mình đã thành công lấy được shield đầu tiên của Gligar. Và với việc đã lấy được shield của đối phương thì đây sẽ là một lợi thế không nhỏ để cho Skarmory của mình có thể làm nên một điều gì đó trong game đấu này. Bởi vì các chặt move của Gligar đến trên Skarmory là hoàn toàn không hiệu quả. Và những gì mình cần đó chính là xây một đòn Aerial Ace từ Gligar, sau đó tung một đòn Brave Bird để đưa Pokemon nào vào trong Hell Rain, và một đòn Aisha đến từ phía Dewgong lại thừa sức để hạ gục. Mình đã ngay lập tức swap sang Dewgong sau khi đòn Brave Bird đi trúng đất, và một đòn Aisha đã đi xuyên qua Gligar. Pokemon cuối cùng của đối phương là Skarmory. Và Skarmory của đối phương vẫn còn rất khỏe mạnh, trong khi Dewgong của mình chỉ còn lại phân nửa HP. Và trong điều kiện này thì một đòn Brave Bird đến từ phía Skarmory là thừa sức để KO được Dewgong của mình. Do đó bắt buộc mình phải shield trong tình huống này, và mình đã shield cực kỳ chính xác đòn Brave Bird. Đối phương sau khi tung đòn Brave Bird đã chọn quay trở lại với Wishcast, và Wishcast trong tình huống này đã tung ra một đòn Burst Bomb, và tuy nhiên Wishcast đã không thể đạt được thêm một đòn Burst Bomb và hoàn toàn bị farm down bởi Isaac. Skarmory quay trở lại và quyết định tung một đòn Ice Wing, và Ice Wing lấy được shield cuối cùng của Skarmory. Công việc còn lại của mình là quá đơn giản, chỉ việc tung ra Skarmory và hoàn toàn Steel Wing farm down Skarmory của đối phương là mình có thể giành được chiến thắng trong game đấu này. Good game. Tiếp theo chúng ta có một league cũng khá là cân bằng, đó chính là Sandslash, và Sandslash của đối phương đi đòn Powder Snow. Nếu như Sandslash đi đòn Powder Snow thì cả Dewgong lẫn Anahalav của mình sẽ tương đối là có nhiều cửa chơi trong game đấu này. Và theo như mình đoán thì chắc chắn sau Sandslash đi đòn Powder Snow sẽ là bộ đôi Azumarill, hoặc là Antaria, hoặc là Azumarill, hoặc là Gudra. Có thể là Azu và Antaria, cũng có thể là Azu và Gudra. Azumarill đã lộ diện và mình đã tung ra Dewgong. Dewgong cũng có thể
thực hiện vô cùng tốt trong game đấu này, trong matchup này bằng cách tung ra hai đòn Triren. Mình đã chơi cực kỳ tốt khi quyết định CMB đối phương ở đòn Triren thứ hai và Triren dễ dàng hạ gục được Azul. Ở backline, đối phương có một Pokemon ngoài dự đoán của mình, đó chính là Defense from Deoxys, và trong tình huống này thì mình bắt buộc phải tung một đòn Icy Wind, sau đó ngay lập tức nhảy sang Anahalaf. Anahalaf hoàn toàn có thể trang được một đòn Psycho Boost sau khi Deoxys đã bị giảm sức tấn công bởi đòn Icy Wind, và chỉ việc tung ra những đòn Night Slash là quá đủ để hạ gục được Deoxys trong tình huống này. Đối phương đã chọn quay trở lại với Sandslash và Anahalaf của mình nó dễ dàng phân ra Pokemon này. Mình tiếp tục phản công lại với một đòn Night Slash khác, và Night Slash đã tiếp tục lấy được siêu cuối cùng của Deoxys, và Deoxys trong tình huống này cần phải có được hai đòn Shark Move để có thể hạ gục được Anahalaf. Đối phương đã chơi tắt tay khi tung đòn Thunderbolt và lấy được siêu cuối cùng. Anahalaf hoàn toàn đủ khỏe để có thể chơi được một đòn Psycho Boost, và chỉ một đòn Night Slash nữa đến từ con khỉ mai này là hạ gục được Deoxys của đối phương, đem về chiến thắng cho mình trong game đấu này. Good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có một Core Breaker đối với team này, đó chính là Charleston. Đặc biệt là Charleston khi đi đòn Hex, và khi mình swap sang Dugong, đối phương lại có một hard swap khác nữa, đó chính là Charjabug. Charjabug cũng có thể gây ra những khó khăn cực kỳ cho team này. Trong tình huống này, trong matchup này, Dugong của chúng ta sẽ tỏa sáng rực rỡ bằng cách siêu một đòn Distract đầu tiên, và sau đó là liên tiếp thả hai đòn Icy Wind. Hai đòn Icy Wind sau khi đi trúng đích sẽ giảm sức tấn công của Charjabug đi rất nhiều, và giúp cho Dugong của chúng ta sống sót qua thêm một đòn Distract, và tiếp tục là một đòn Icy Wind, bắt buộc Charjabug hoặc là phải hy sinh hoặc là phải đao được siêu cuối cùng. Trong điều kiện này mình đã giành được lợi thế Switch. Tuy nhiên với việc Jellicent Elite thì mình cũng phải quay trở lại với Skarmory. Đây rất có thể là Shadow Ball, nhưng đối phương đã quyết định siêu bay mình với đòn Surf, và điều này có thể sẽ khiến cho đối phương sẽ hối tiếc. Bởi vì một Shadow Ball là không đủ để KO được Skarmory, và một đòn Greybird đến từ con chim sắt, kèm theo đó là một đòn Scarjet là thừa sức để KO được Jellicent. Đòn Greybird đã đi trúng đích, và tiếp theo là một đòn Scarjet. Scarjet đã lấy được siêu cuối cùng. Pokemon cuối cùng của đối phương là Goodra, và với việc đăng up một siêu, Anahalaf hoàn toàn có thể tung ra một đòn Shadow Ball để có thể kết liễu được Goodra, kèm theo đó là một đòn Night Slash để có thể hạ gục được Charleston. Nếu không hạ gục được Charleston thì Dugong của mình vẫn còn tương đối khỏe để có thể eye shot farm down Charleston của đối phương. Shadow Ball hạ gục được Goodra, và mình đã kịp thời sạc được thêm một đòn Night Slash để hạ gục được Charleston trước khi bị farm down bởi Hex. Night Slash hạ gục được Charleston đem về chiến thắng cho mình trong game đấu này. Good game. Đó cũng chính là game đấu cuối cùng trong video ngày hôm nay của chúng ta. Mình hy vọng rằng Team Skarmory, Dugong, Anahalaf sẽ giúp cho các bạn leo rank ở giải Grand League Open thật tốt trong những ngày sắp đến. Nếu như các bạn thích video của mình thì mình mong rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một subscribe, một comment, và đặc biệt là share các video trên kênh Thunderstorm Pogo của mình trở nên rộng rãi hơn. Trong những ngày sắp đến thì mình sẽ tiếp tục là tạo ra những video có chất lượng cao hơn ở cả ba giải Great League, Ultra League và Master League để gửi đến cho các bạn. Mong rằng các bạn sẽ ủng hộ cho kênh mình. Chào tạm biệt tất cả các bạn.